The Day Before sẽ ra mắt phiên bản ngoại tuyến. The Day Before có thể sẽ có một phiên bản offline không chính thức cho phép game thủ chơi game kể cả khi server ngừng hoạt động. Một game thủ hiện đang tạo ra phiên bản game The Day Before Crack offline nhằm mục đích cho phép người chơi trải nghiệm tựa game gây tranh cãi này ở chế độ ngoại tuyến. Đây là thông tin mới nhất chúng ta được nghe về tựa game sau khi nó có một quá trình phát triển đầy biến động và một bản phát hành gây tranh cãi khiến người chơi vỡ mộng. Điều đáng ngạc nhiên là kể cả khi The Day Before sắp chính thức ngừng hoạt động, một số game thủ vẫn muốn chơi trò chơi. Như các game thủ đã biết, The Day Before do Mytona phát hành đã vấp phải sự chỉ trích gay gắt vì quá trình phát triển đầy drama và cả màn ra mắt không đạt được nhiều hứa hẹn đã gây tranh cãi lớn. Sự khác biệt đáng kể nhất là ban đầu The Day Before được quảng cáo là game MMO, nhưng rồi người chơi phát hiện ra đây chỉ là một game bắn súng khai thác khi phát hành. Khoảng cách lớn giữa các tính năng đã hứa và sản phẩm khi hoàn thiện đã khiến nhiều game thủ cho rằng nhà phát triển lừa dối và lừa đảo người chơi. Điều này đã gây ra một làn sóng chỉ trích tiêu cực, với nhiều người chơi đã yêu cầu trả game hoàn tiền. Cuối cùng, sự suy thoái này đã khiến trò chơi trở thành một thất bại về mặt thương mại, khiến nhà phát triển đóng cửa và nhà phát hành phải thông báo về việc đóng cửa máy chủ The Day Before. Trong khi The Day Before sắp đóng cửa, một người dùng Twitter có tên LUCI không đã chia sẻ một hình ảnh gợi ý về việc anh đang phát triển một bản crack, có khả năng cho phép các game thủ chơi trò chơi ở chế độ ngoại tuyến và nó đang trong quá trình hoàn thiện. Phiên bản không chính thức này không có ngày phát hành dự kiến và LUCI không cũng chưa chia sẻ thêm bất kỳ thông tin nào. Nhưng có vẻ như bất chấp những sai sót và việc trò chơi sắp đóng cửa thì một số người chơi vẫn muốn trải nghiệm trực tiếp The Day Before. Tuy không hoàn toàn rõ game thủ nào sẽ muốn chơi một trò chơi như thế nhưng ngoài phiên bản crack không chính thức này, nhiều cá nhân đã đầu cơ bán The Day Before với nhiều mức giá khác nhau lên tới 1.000 đô, một mức giá cao đến đáng kinh ngạc. Một số người thậm chí còn bán các tài khoản đã kích hoạt trò chơi, tạo ra một thị trường mới cho một tựa game đang gây tranh cãi. Ngoài việc tựa game không có các thành phần thế giới mở, lỗi, sự cố và khó khăn trong việc tìm kiếm máy chủ mở càng làm tăng thêm sự bất mãn của cộng đồng game thủ. Cuộc tranh cãi lên đến đỉnh điểm khi Fantastic Studio đứng sau trò chơi bắt đầu xóa bỏ sự hiện diện của mình trên mạng. Các kênh Discord của The Day Before đã ngừng hoạt động, nội dung YouTube bị xóa và thậm chí cả CEO cũng xóa tài khoản Twitter. Hãng cuối cùng đã tuyên bố đóng cửa và nhà phát hành đã đánh dấu sự kết thúc của hành trình đầy rắc rối của The Day Before, với các máy chủ dự kiến đóng cửa vào ngày 22 tháng 1 năm 2024. Mặc dù có nhiều trò chơi điện tử bị đánh giá kém vào năm 2023, The Day Before đã bị một số người chơi coi là trò chơi tệ nhất trong năm. Tuy nhiên dù đã thất bại nhưng việc phiên bản offline không chính thức được phát triển chứng tỏ rất nhiều người chơi vẫn khá tò mò về trò chơi này.